Hãy cùng chúng tôi khám phá và làm sáng tỏ những bí ẩn về không gian bên ngoài trái đất của chúng ta. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Chuẩn bị cất cánh. 5 4 3 2 1. Chào mừng các bạn đến với loạt phim Bên ngoài vũ trụ. Ý tưởng về hố đen không phải là chuyện khoa học viễn tưởng. Những bí ẩn xung quanh hố đen đã thôi thúc các nhà khoa học và nhà nghiên cứu trong nhiều năm liền. Nhưng sự thật là những gì chúng ta biết chỉ là một hạt cát trong sa mạc. Một cách tổng quát nhất, ta có thể hình dung hố đen là một khu vực trong không gian có trọng lực mạnh đến nỗi không một tia sáng, sóng vô tuyến, hạt vật chất hay tia bức xạ nào thoát ra được khỏi đó. Chính vì lực hút siêu lớn của hố đen nên các nhà khoa học cùng công nghệ tiên tiến nhất trên trái đất vẫn không thể quan sát trực diện một hố đen. Vậy làm thế nào chúng ta có thể quan sát nó? Các nhà khoa học đã gián tiếp quan sát các hạt và bức xạ bị hút vào hố đen. Vậy hố đen đến từ đâu? Các nhà khoa học đưa ra giả thuyết rằng các hố đen được hình thành khi một ngôi sao tự sụp đổ, hấp dẫn vào tâm sao. Khi đó, mật độ vật chất trong ngôi sao dày đặc lên, tạo ra lực hấp dẫn rất mạnh. Lực này sau đó bắt đầu hút các vật thể không gian gần đó như bụi, các hạt vật chất khác, góp phần làm tăng kích thước của hố đen. Các nhà khoa học đã xác định được hai lớp của một hố đen dựa vào những quan sát từ trái đất. Lớp đầu tiên được gọi là chân trời sự kiện. Đây là điểm giới hạn của hố đen, ánh sáng không thể vượt qua được để thoát khỏi hố đen. Lớp thứ hai được gọi là điểm kỳ dị. Điểm kỳ dị là điểm tập trung tất cả khối lượng của hố đen. Hố đen có nhiều kích thước. Loại nhỏ nhất là hố đen nguyên thủy. Các nhà khoa học tin rằng loại hố đen này chỉ bằng một nguyên tử đơn lẻ, nhưng có khối lượng bằng một ngọn núi lớn. Mặt khác, một hố đen sao được coi là hố đen cỡ trung bình. Các hố đen sao có thể có khối lượng lớn gấp 20 lần khối lượng mặt trời. Ta có thể quan sát được nhiều hố đen sao trên dải ngân hà. Hố đen lớn nhất là hố đen siêu trọng. Chúng có khối lượng lớn hơn khối lượng của 1 triệu mặt trời gộp lại. Các nhà khoa học cho rằng mỗi thiên hà lớn đều có một hố đen siêu trọng ở trung tâm thiên hà đó. Hố đen siêu trọng trong dải ngân hà được gọi là Sagittarius A. Vậy, liệu trái đất và hệ mặt trời có tránh được mối đe dọa của hố đen hay không? Hiện tại, chúng ta chưa phát hiện ra hố đen nào trong hệ mặt trời. Tuy nhiên, theo giả thuyết, nếu mặt trời tự suy sụp hấp dẫn, thì lực hấp dẫn của hố đen tạo ra từ sự suy sụp đó sẽ lớn hơn lực hấp dẫn của mặt trời để có thể hút các vật thể trong hệ mặt trời. Nếu không, các hành tinh sẽ chỉ quay quanh quỹ đạo mặt trời mà thôi. Hôm nay, hãy nói về một khu đất cụ thể trên bề mặt sao Hỏa. Núi, núi lửa,
và các đặc điểm bề mặt khác không chỉ tồn tại trên trái đất. Nếu trái đất có đỉnh Everest, thì sao Hỏa có núi lửa Olympus. Olympus không hẳn là một ngọn núi bình thường, mà là một ngọn núi lửa hình khiên rất lớn ở trên sao Hỏa. Ngọn núi này cao 22 km, gấp đỉnh núi Everest khoảng 2,5 lần tính từ mực nước biển. Hiện tại, đây là ngọn núi cao nhất trong tất cả các hành tinh trong hệ mặt trời. Núi Olympus lấy tên từ đỉnh Olympus trong tiếng Latin, ngọn núi nơi sinh sống của các vị thần trong thần thoại Hy Lạp. Các nhà khoa học cho rằng Olympus là núi lửa trẻ nhất trên bề mặt sao Hỏa. Hình thành khoảng 3.700 triệu năm trước, trong thời kỳ Hesperian, thời kỳ đặc trưng bởi hoạt động núi lửa lan rộng và lũ lụt thảm khốc trên sao Hỏa. Núi Olympus thuộc dãy Thà Xít Mông Tết, gần xích đạo sao Hỏa. Núi Olympus là một trong nhiều núi lửa trong khu vực này. So sánh để thấy sự khổng lồ của nó. Đây là núi Olympus. Hãy so sánh nó với một số ngọn núi lớn trên trái đất. Núi Olympus cao 22 km. Trong khi đó, ở đây, ngọn núi lửa cao nhất trên trái đất, Mauna Loa ở Hawaii, cao chưa đến 10 km. Khu vực Olympus trải dài trên 624 km, lớn gần bằng tiểu bang Arizona của Hoa Kỳ. Núi Olympus là một ngọn núi lửa hình khiên. Núi lửa này có độ dốc thấp, tạo cho nó một vẻ ngoài giống hình một chiếc khiên. Núi lửa hình khiên là kết quả của dung nham chảy xuống hai bên núi lửa. Trên đỉnh núi Olympus là một vùng trũng rộng 85 km. Nhưng làm thế nào một ngọn núi lửa cao như vậy có thể hình thành trên sao Hỏa mà không phải trên trái đất? Các nhà khoa học nghĩ rằng nó liên quan đến trọng lực bề mặt thấp hơn trên sao Hỏa, kết hợp với cường độ phun trào núi lửa cao hơn trên bề mặt hành tinh. Điều này cho phép dung nham trồng chất cao hơn trên sao Hỏa. Các nhà khoa học cũng nghĩ rằng sự hạn chế di chuyển của mảng kiến tạo trên sao Hỏa cũng đóng góp vào việc hình thành các khối đất khổng lồ như vậy. Trên hành tinh của chúng ta, sự vận động các mảng kiến tạo bên dưới lớp vỏ trái đất kìm hãm sự tích tụ của các lớp dung nham. Trong khi trên sao Hỏa, sự hạn chế vận động của các mảng kiến tạo cho phép dung nham chồng chất lên cùng một nơi đó, do đó tạo thành các khu đất cao như núi Olympus. Hành tinh thứ 5 tính từ mặt trời có đường kính 142.984 km và khối lượng 1,90 x 10 mũ 27 kg với 67 vệ tinh, 4 vành đai, chu kỳ quỹ đạo kéo dài 4.333 ngày, ngót nghét 12 năm với nhiệt độ xấp xỉ âm 148 độ C. Đó là hành tinh khổng lồ với vết đỏ lớn. Chào mừng các bạn đến với sao Mộc. Sao Mộc Jupiter đặt theo tên của thần Jupiter, thần sấm sét trong thần thoại La Mã, người được coi là vua của các vị thần La Mã. Tuy nhiên, người La Mã không phải là người đầu tiên khám phá hành tinh này. Người Babylon cổ đại là những người đầu tiên đề cập đến sao Mộc
vào khoảng thế kỷ thứ 7, thứ 8 trước công nguyên. Vì kích thước khổng lồ của nó, các nền văn hóa cổ đại khác cũng đặt tên cho sao Mộc theo tên các vị thần cổ đại trong văn hóa của mình. Chúng ta có thần Zeus của Hy Lạp, thần Marduk vùng Lưỡng Hà, thần Dona của người Đức hay còn gọi là thần sấm. Hành tinh này được gọi là một hành tinh khí khổng lồ, có nghĩa là nó cấu tạo chủ yếu là các chất khí. Sao Mộc được tạo thành từ các lớp khí bao gồm nhiều thành phần khác nhau, trong số đó có ammoniac, lưu huỳnh và hydro. Tuy nhiên, cấu tạo bên trong sao Mộc lại không như vậy. Nó chứa khí hydro nén, hydro kim loại lỏng và phần lõi thì chứa băng, đá và kim loại. Một trong những đặc điểm nổi bật nhất của sao Mộc là vết đỏ lớn, một đốm đỏ rõ nét, thực chất là một cơn bão lớn đã diễn ra trong gần 350 năm. Đến nay, đã có 8 tàu vũ trụ nhân tạo bay qua sao Mộc. Đó là tàu Pioneer 10 và 11, Voyage 1 và 2, Galileo, Cassini, Ulysses, New Horizons và gần đây nhất là Juno. Hãy tưởng tượng, các quốc gia cùng nhau tạo ra một trong những tuyệt tác khoa học vĩ đại nhất thế kỷ. Một tàu vũ trụ được duy trì trong quỹ đạo gần mặt đất, giống như một viễn cảnh tươi đẹp của khoa học viễn tưởng hơn phải không? Vâng, thực sự nó tồn tại. Xin chào mừng đến trạm vũ trụ quốc tế hay trạm không gian quốc tế ISS. ISS là kết quả nỗ lực hợp tác của các chính phủ, các nhà khoa học và kỹ sư từ khắp nơi trên thế giới. ISS là một vệ tinh nhân tạo, đồng thời là một trạm không gian nằm trên quỹ đạo trái đất mà con người có thể lưu lại. Các bộ phận rời hay mô đun rời của trạm được phóng từ trái đất, sau đó kết hợp và lắp ráp lại với nhau trên quỹ đạo gần trái đất. ISS cũng là vệ tinh nhân tạo lớn nhất đang bay vòng quanh quỹ đạo gần mặt đất ở độ cao từ 330 đến 435 km. Trạm vũ trụ quốc tế bay quanh trái đất khoảng 15,5 lần mỗi ngày. Nó đóng vai trò là đài quan sát không gian và phòng thí nghiệm nơi các phi hành gia và các nhà khoa học có thể quan sát trái đất ở quỹ đạo gần và nghiên cứu trong môi trường trọng lực thấp. Đây cũng là nơi phi hành gia sinh hoạt và tập luyện cho các nhiệm vụ không gian dài hơi hơn. Ngoài ra, trạm vũ trụ cũng phục vụ các mục đích thương mại, ngoại giao và giáo dục khác. Trong tương lai, trạm vũ trụ quốc tế có thể được sử dụng làm cảng neo đậu hoặc điểm đỗ cho các nhiệm vụ có người lái trong không gian. ISS là một dự án hợp tác quốc tế giữa các cơ quan không gian của các quốc gia bao gồm NASA của Hoa Kỳ, Roscosmos của Nga, JAXA của Nhật Bản, ESA của châu Âu và CSA của Canada. ISS được phóng lần đầu tiên vào năm 1998 trên một con tàu vũ trụ của Nga. Trạm vũ trụ được bổ sung, củng cố và sẵn sàng đi vào sử dụng vào tháng 11 năm 2000 kể từ đó đến nay. Trạm vũ trụ cũng liên tục nhận được các mô đun, vật tư và bộ phận mới từ trái đất. Này có thể gây khó hiểu cho một số người vì tên gọi năm ánh sáng. Điều quan trọng cần lưu ý là từ 5 trong 5 ánh sáng không có ý chỉ thước đo thời gian mà là thước đo khoảng cách, biểu thị bằng khoảng cách mà ánh sáng truyền đi trong thời gian một năm trọn vẹn. Đơn vị năm ánh sáng được Frederick Bessel sử dụng lần đầu tiên vào năm 1838 trong một bài báo viết về khoảng cách của ngôi sao 61 Cygni. Vào thời điểm đó, đơn vị đo lường khoảng cách thiên văn phổ biến là đơn vị thiên văn với ký hiệu là AU. AU được tính toán dựa trên bán kính quỹ đạo của trái đất là 1,50 x 10 mũ 8 km. Nếu sử dụng phép đo này, khoảng cách của ngôi sao 61 Cygni là 66.000 AU
hoặc 9,9 nhân 10 mũ 13 km. Để nhấn mạnh khoảng cách xa xôi đó, Friedrich đã ngụ ý với độc giả ánh sáng mất khoảng 10,3 năm để đi hết quãng đường đó. Bây giờ hãy thử hình dung, khi đang ở trong môi trường không trọng lực, thì đột nhiên bạn thấy đói. Nếu đi du lịch xa, bạn sẽ cần mang theo thức ăn dự phòng. Đó là điều chúng tôi đang nói tới. Nào, bây giờ hãy cùng xem xét vấn đề khi mang thức ăn vào không gian. Thức ăn phải nhỏ gọn. Thời hạn sử dụng dài. Quan trọng là sử dụng được trong môi trường không trọng lực. Và tất nhiên, càng ngon thì càng tốt. Năm 1962, phi hành gia John Glenn là người đầu tiên thưởng thức bữa ăn ngoài không gian trên con tàu Hữu Nghị 7. Ở thời điểm đó, các nhà khoa học thậm chí không chắc chắn liệu thức ăn có thể tiêu hóa trong không gian hay không. Thực phẩm không gian những năm 1960 được xây dựng trên khẩu phần ăn sinh tồn của quân đội Hoa Kỳ, bao gồm thịt bò và rau củ xoài nhuyễn, đóng gói trong ống nhôm, trông rất giống típ thuốc đánh răng. Sự cải tiến tiếp theo đối với thực phẩm không gian đến từ chương trình không gian Gemini hay song tử giữa thập niên 60 của thế kỷ trước. Đây là loại thực phẩm không gian sấy đông lạnh. Thực phẩm chế biến ở trái đất được đông lạnh sau khi nấu chín và sau đó được làm nóng để loại bỏ độ ẩm và nước, rồi được hút chân không và đóng gói. Khi ăn, các phi hành gia sẽ thêm nước vào thức ăn khô nhờ một khẩu súng nước. Vào những năm 1970, chương trình Skylab đã sử dụng thực phẩm đông lạnh để tiêu thụ trong không gian kể từ khi Skylab vận hành bằng pin năng lượng sản sinh ra nước. Và đoán xem, các phi hành gia thích loại thực phẩm đông lạnh nào nhất? Giống như trên trái đất, đó là kem. Giờ đây, thực phẩm không gian cho các phi hành gia đã đa dạng hơn nhờ những tiến bộ công nghệ và sự đa dạng về quốc tịch của các phi hành gia trong không gian. Các món ăn từ gà kung pao, cà phê espresso, trà xanh, sushi, kimchi, món garu Hungary, thịt bò và nhiều loại trái cây, hạt khô đã xuất hiện trong các thực đơn của họ. Tháng 7 năm 1969, nhà du hành vũ trụ Neil Armstrong và Buzz Aldrin đã hạ cánh thành công mô đun mặt trăng, hay còn được gọi là Đại bàng, vào lúc 20 giờ 18 phút. Neil Armstrong đã trở thành người đầu tiên đặt chân lên mặt trăng. Khoảng 20 phút sau, Buzz Aldrin cũng bước xuống mặt trăng. Họ đã cùng nhau dành hơn 20 tiếng ở bên ngoài tàu không gian. Thành viên thứ ba của phi hành đoàn, Michael Collins, ở lại trong mô đun điều khiển Columbia một mình trên quỹ đạo của mặt trăng, trong khi Aldrin và Armstrong bước lên mặt trăng. Apollo 11 không phải là chuyến bay vào không gian đầu tiên. Trên thực tế, Apollo 11 là chuyến bay thứ 5 trong chương trình Apollo của NASA. Apollo 11 được phóng ra ngoài vũ trụ thông qua tên lửa Saturn V từ trung tâm vũ trụ Kennedy ở Florida vào ngày 16 tháng 7 năm 1969. Con tàu không gian này có 3 bộ phận chính: mô đun điều khiển, mô đun phục vụ và mô đun mặt trăng. Hãy cùng xem nhé! Mô đun điều khiển là mô đun chính với cabin cho 3 phi hành gia. Nó cũng là mô đun duy nhất quay trở lại trái đất. Mô đun phục vụ có chức năng hỗ trợ mô đun điều khiển, cung cấp lực đẩy, năng lượng điện, oxy và nước cho các phi hành gia. Cuối cùng là mô đun mặt trăng, mô đun vận chuyển 2 pha, cho phép các phi hành gia đáp xuống và rời khỏi bề mặt mặt trăng. Tên lửa Saturn V mất khoảng 3 ngày để đi vào các quỹ đạo của mặt trăng. Sau khi vào quỹ đạo mặt trăng,
các phi hành gia tách khỏi tàu mẹ. Armstrong và Aldrin sau đó di chuyển vào mô đun mặt trăng và hạ cánh tại biển tĩnh lặng. Sau 21 giờ khám phá trên bề mặt mặt trăng, họ đã rời đi bằng mô đun mặt trăng và giáp vào mô đun điều khiển của Collins, mang theo khoảng 21,5 kg vật chất trên mặt trăng về trái đất. Mô đun mặt trăng bị bỏ lại trong không gian và chỉ có mô đun điều khiển quay về trái đất. Bộ 3 đã trở về trái đất thành công vào ngày 24 tháng 7 và hạ cánh an toàn ở Thái Bình Dương. Cuộc đổ bộ lên mặt trăng đã được phát sóng trực tiếp trên hệ thống truyền hình toàn thế giới. Sự kiện được nhân loại nhớ đến với câu nói nổi tiếng của Neil Armstrong: "Đây là bước đi nhỏ bé của con người, nhưng là bước tiến khổng lồ của nhân loại." Apollo 11 đã chấm dứt cuộc chạy đua vào không gian, một thời kỳ căng thẳng về chính trị trong suốt thời kỳ chiến tranh lạnh, khi Hoa Kỳ và Liên Xô cạnh tranh trong việc thúc đẩy du hành vũ trụ và đưa con người vào không gian. Chúng ta đã từng nói về vành đai tiểu hành tinh của hệ mặt trời, nằm giữa sao Hỏa và sao Mộc với nhiều mảnh vụn không gian lớn. Giờ, chúng ta sẽ nói về một khu vực khác, trải rộng từ quỹ đạo của sao Hải Vương, cách mặt trời khoảng 50 đơn vị thiên văn. Vành đai Kuiper là khu vực đĩa bội tụ nằm ngoài các hành tinh đã xác định. Nó rất giống vành đai tiểu hành tinh, bao gồm các vật thể từ nhỏ đến lớn và các mảnh vụn không gian tàn dư từ quá trình hình thành hệ mặt trời khoảng 4,6 tỷ năm trước. Hầu hết các mảnh vụn không gian, bao gồm cả vành đai Kuiper, là những khối khí metan, ammoniac và nước đóng băng. Vành đai Kuiper được cho là lớn gấp 20 lần vành đai tiểu hành tinh. Haumea, Makemake và nổi tiếng nhất trong số đó là Pluto, nằm trong vành đai Kuiper. Pluto đã từng được coi là một hành tinh. Các nhà khoa học cũng đưa ra giả thuyết rằng một số vệ tinh tự nhiên trong hệ mặt trời như Triton của sao Hải Vương và Phobos của sao Thổ có nguồn gốc từ vành đai Kuiper. Vành đai Kuiper được đặt theo tên của nhà thiên văn học người Mỹ gốc Hà Lan, Gerard Kuiper. Dù ông không phải là người duy nhất dự đoán về sự tồn tại của vành đai này. Đôi khi, vành đai Kuiper còn được gọi là vành đai Edward Kuiper, nhằm công nhận ý tưởng tương tự của nhà khoa học Kenneth Edward. Các vật thể quan sát tại vành đai Kuiper được gọi là KBO, lần đầu tiên phát hiện vào năm 1992 bởi nhà vật lý học Dave Jewitt và Jane Liu. Các vật thể trong vành đai Kuiper thường được đặt theo tên các vị thần trong thần thoại. Ví dụ như hành tinh lùn Eris được đặt theo tên của nữ thần bất hỏa Hy Lạp. Mặt khác, hành tinh Haumea được đặt theo tên của vị tổ mẫu của Hawaii. Còn sao chổi thường được đặt tên theo họ của những người đã phát hiện ra chúng trên vành đai Kuiper. Năm 2006, các nhà khoa học đã phát hiện ra một vật thể trong vành đai Kuiper dường như to hơn sao Diêm Vương 10%. Vật thể có tên 2003 UB313 hoặc Eris, được cho là có quỹ đạo quay quanh mặt trời là 560 năm và được ước tính có khoảng cách trải từ 38 đến 98 AU. Kể từ khi phát hiện ra Eris, các nhà thiên văn học đã tìm cách xác định xem liệu Eris có thể là hành tinh thứ 10 trong hệ mặt trời hay không. Cuối cùng,
Hiệp hội Thiên văn Quốc tế đã phân loại lại hành tinh Eris, sao Diêm Vương và tiểu hành tinh Ceres thành một loại riêng, hành tinh lùn. Vào năm 2005, tàu vũ trụ New Horizon của NASA đã trở thành vật thể nhân tạo đầu tiên bay qua sao Diêm Vương và chụp được hình ảnh của vành đai Kuiper. Sao Thiên Vương là hành tinh thứ 7 tính từ mặt trời, có đường kính 51.118 km, trọng lượng 8,68 x 10 mũ 25 kg, gấp 15 lần khối lượng Trái Đất. Với 27 vệ tinh, 13 vành đai và chu kỳ quay 30.687 ngày hay 84 năm, nhiệt độ xấp xỉ âm 216 độ C. Đây là một trong những hành tinh lạnh nhất trong hệ mặt trời. Chào mừng các bạn đến với sao Thiên Vương. Sao Thiên Vương được phát hiện bởi nhạc sĩ kiêm nhà thiên văn học William Herschel vào năm 1781. Người ta nói rằng trước thời của ông, người cổ đại không phát hiện ra hành tinh này vì nó quá mờ. Trên thực tế, ban đầu khi phát hiện ra sao Thiên Vương, Herschel đã nghĩ rằng nó là sao chổi. Nhưng sau vài năm quan sát, ông được xác định sao Thiên Vương cũng là một hành tinh. Sao Thiên Vương tự quay quanh trục hết 17 giờ 14 phút theo hướng ngược lại với Trái Đất. Một năm ở sao Thiên Vương tương đương với gần 84 năm ở Trái Đất. Sao Thiên Vương còn được gọi là hành tinh băng khổng lồ. Nó có một lớp phủ bề mặt gồm khí hydro và heli. Bên dưới bề mặt này là lớp băng bao phủ lõi đá băng. Bầu khí quyển phía trên của sao Thiên Vương được tạo thành từ nước, ammoniac và các tinh thể metan đá, làm cho hành tinh có màu hơi xanh. Sao Thiên Vương được cho là một trong những hành tinh lạnh nhất hệ mặt trời, với nhiệt độ khí quyển tối thiểu là âm 224 độ C. Sao Thiên Vương cũng có hai nhóm vành đai mỏng, bao gồm 11 vành đai bên trong và 2 vành đai bên ngoài. Kể từ năm 1986, mới chỉ có con tàu vũ trụ Voyage 2 bay qua sao Thiên Vương từ khoảng cách 81.500 km và chụp được cận cảnh sao Thiên Vương, các vệ tinh tự nhiên cùng với vành đai của nó. Bây giờ hãy cùng ghé thăm NASA, cơ quan nghiên cứu không gian nổi tiếng nhất và được cho là thành công nhất trên thế giới. NASA là một cơ quan chính phủ độc lập, thuộc nhánh hành pháp của chính phủ liên bang Hoa Kỳ. Chịu trách nhiệm thực hiện chương trình không gian dân sự của Hoa Kỳ, cùng với nghiên cứu khoa học hàng không và hàng không vũ trụ. NASA được thành lập để đối chọi với những thành tựu không gian đầu tiên của Liên Xô cũ trong thời kỳ chạy đua vũ trụ. NASA được thành lập từ Ủy ban Cố vấn Quốc gia về hàng không, gọi tắt là NASA. Năm 1958, Tổng thống Hoa Kỳ thành lập NASA bằng cách ký đạo luật hàng không và vũ trụ quốc gia. Kể từ đó, NASA luôn đi đầu trong nghiên cứu về không gian và hàng không vũ trụ. Một trong những dự án cao cấp đầu tiên của NASA được gọi là Mercury. Trọng tâm chính của dự án này là nghiên cứu khả năng tồn tại của con người trong môi trường không gian. Tiếp nối Mercury là dự án Gemini. Dự án này đã gửi 2 phi hành gia lên vũ trụ để nghiên cứu và chuẩn bị cho chuyến đi tới mặt trăng. Có lẽ một trong những dự án nổi tiếng nhất của NASA là dự án Apollo. Rất nhiều kế hoạch được lập ra với mục tiêu đưa con người lên mặt trăng. Dự án Apollo cuối cùng đã đạt được mục tiêu này vào tháng 7 năm 1969 nhờ sứ mệnh Apollo 11 với 5 chuyến đi thành công lên mặt trăng. Đây là một sự kiện mang tính bước ngoặt, kết thúc cuộc đua vũ trụ và mở đường cho hợp tác quốc tế trong nghiên cứu không gian.
NASA tiên phong xây dựng phòng thí nghiệm không gian đầu tiên, trạm vũ trụ đầu tiên và là tiền thân của trạm vũ trụ quốc tế. Hợp tác với Liên Xô cũ, NASA cũng đã khởi động các dự án thử nghiệm Apollo-Soyuz vào những năm 1970. NASA sau đó đẩy mạnh tập trung vào chương trình tàu con thoi vào những năm 1970 đến 1980. Dự án này đã tái sử dụng một tàu vũ trụ động cơ máy bay và tên lửa tháo rời. Việc này cuối cùng đã phát triển thành chương trình Shuttle Me khi chính phủ Mỹ và Nga hợp tác trong một loạt các nhiệm vụ không gian trong thập niên 90. Sự thành lập và phát triển của trạm vũ trụ quốc tế dựa trên nền tảng hợp tác quốc tế với các cơ quan khác trong thập niên 90 của thế kỷ trước. Cho đến nay, trạm vũ trụ quốc tế là vệ tinh nhân tạo lớn nhất có thể ở được trên quỹ đạo thấp của trái đất. Hãy cùng tìm hiểu về một số tàu vũ trụ không người lái của NASA được phát minh để bay vào vũ trụ và gửi dữ liệu về trái đất. Hiện nay, NASA đã phóng hơn 1.000 con tàu không gian không người lái. Một số con tàu tiêu biểu như Explorer-1 được phóng vào năm 1958. Đây là vệ tinh không người lái đầu tiên của Hoa Kỳ. Chương trình Mariner, chuỗi nhiệm vụ không gian không người lái, đã gửi tàu thăm dò nghiên cứu sao Hỏa, sao Kim và sao Thủy. Viking 1 ra mắt vào năm 1976 và là tàu vũ trụ không người lái thành công đầu tiên đáp xuống sao Hỏa. Và Galileo, phi thuyền không người lái đầu tiên thăm dò bầu khí quyển của sao Mộc. Đây là một câu hỏi thú vị. Có ai từng tự hỏi, ai sở hữu những nơi mà con người khám phá trong không gian? Thậm chí, ai làm chủ không gian vũ trụ? Hãy nói về luật không gian, khuôn khổ kiểm soát các quốc gia trong hoạt động vũ trụ. Tuy nhiên, trước khi bắt đầu, chúng ta cần lưu ý rằng không gian không thuộc sở hữu của một quốc gia nào, và bởi các quốc gia độc lập với nhau, nên không một quốc gia nào công nhận sở hữu pháp lý liên quan đến luật không gian. Tuy nhiên, hầu hết các quốc gia đã đồng ý và ký kết một vài công ước quốc tế. Hiệp ước về các nguyên tắc điều chỉnh hoạt động của các quốc gia trong việc thăm dò và sử dụng ngoài vũ trụ, bao gồm cả mặt trăng và các thiên thể khác, thường được gọi là Hiệp ước ngoài vũ trụ. Đây là hiệp ước quốc tế hình thành nên cơ sở của luật vũ trụ, đã được ký kết tại Hoa Kỳ, Anh và Liên Xô vào ngày 27 tháng 1 năm 1967 và có hiệu lực vào tháng 10 cùng năm. Hiện nay, có 107 quốc gia là thành viên của hiệp ước và 23 quốc gia khác đã ký tên nhưng chưa hoàn thành phê chuẩn. Một số điểm chính của hiệp ước bao gồm lệnh cấm đặt vũ khí hủy diệt hàng loạt trên quỹ đạo của trái đất, hoặc lắp đặt bất kỳ các vũ khí như vậy trên mặt trăng, hoặc bất kỳ thiên thể nào khác. Ngoài ra, hiệp ước còn bao gồm lệnh cấm thử nghiệm vũ khí trong không gian, hoặc bất kỳ một thiên thể. Các điều khoản ngăn chặn bất kỳ chính phủ nào sở hữu tài sản riêng trong không gian, và cũng cấm các chính phủ tuyên bố chủ quyền đối với các lãnh thổ trong không gian.